Phật tử thân mến, trong giây phút này, nếu ai đó đang nghe bài pháp này, tôi xin mời quý vị lắng lại một chút thôi. Chỉ vài hơi thở thôi, để tự hỏi chính mình, có khi nào ta từng mất đi một người thân, chỉ vì một cơn giận thoáng qua? Có khi nào ta đánh mất một mối quan hệ, một cơ hội, một niềm vui, chỉ vì một câu nói nóng này không kịp dừng lại? Sân giận là thứ ai cũng có, nhưng cũng là ngọn lửa thiêu rụi tất cả công đức mà chúng ta tích lũy. Đức Địa Tạng Bồ Tát từng dạy rằng, một niệm sân nổi lên, lửa trong tâm sẽ đốt cháy cả rừng công đức. Quý vị thấy đó, công đức tạo nên bao năm, nhưng chỉ cần một giây giận dữ, tất cả tan tành. Hôm nay, Bước Chân Nhân Duyên xin được gửi đến quý vị bài pháp mang tên Những lời Địa Tạng nhắn gửi người hay sân giận, để mỗi chúng ta cùng nhìn lại chính mình, hiểu hơn về ngọn lửa trong tâm và học cách chuyển hóa nó thành ánh sáng của từ bi, trí tuệ. Và nếu quý vị cảm nhận được giá trị của những lời này, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, nhấn like, chia sẻ để cùng lan tỏa một ngọn lửa khác, ngọn lửa của lòng hiểu biết và thương yêu. Phật tử thân mến, sân giận là gì? Trong tâm lý học đời, người ta nói sân là phản ứng cảm xúc khi bị tổn thương hoặc trái ý. Nhưng trong Phật Pháp, Đức Phật gọi sân là một trong tam độc: tham, sân, si, ba gốc rễ tạo nên mọi khổ đau của đời người. Nếu tham khiến ta đắm, si khiến ta mê, thì sân chính là ngọn lửa bốc cháy từ tâm chấp ngã, thiêu đốt không chỉ người khác, mà cả chính ta. Có người hỏi tôi, thưa Thầy, con tu lâu rồi mà vẫn sân, có phải con tu không thành không? Tôi nói, không phải, ai cũng có sân, ngay cả những vị A-la-hán trước khi đắc đạo cũng từng sân. Nhưng khác ở chỗ, người có tu biết mình đang sân và dừng lại, người không tu thì bị cơn sân kéo đi, nói năng, hành động, tạo nghiệp. Quý vị thấy không, trong cuộc sống này, có biết bao nhiêu cảnh khiến ta dễ nổi nóng. Một lời xúc phạm, một chuyện không như ý, một ánh mắt thiếu tôn trọng, hay đơn giản chỉ là kẹt xe giữa trời nắng gắt. Cơn giận đến rất nhanh, như tia chớp, nhưng hậu quả của nó thì kéo dài vô tận. Một người chồng vì sân đã đánh vợ con, rồi ân hận suốt đời. Một người con vì sân mà cãi lại cha mẹ, rồi hối hận khi cha mẹ không còn. Một người Phật tử vì sân mà bỏ chùa, xa pháp, rồi lòng không an yên nữa. Địa Tạng Bồ Tát dạy, sân hận sinh ra trong tâm, giống như lửa trong rừng khô, không dập tắt kịp, sẽ cháy lan khắp cả đời người. Cơn giận là một hạt giống, nhưng cũng là một ngọn lửa. Hạt giống nếu được tưới tẩm bằng chánh niệm, nó hóa thành hiểu biết. Ngọn lửa nếu không được dừng lại, nó thiêu sạch tất cả. Có một lần, một vị cư sĩ đến hỏi tôi, thưa Thầy, tại sao con cứ thấy ai làm sai là con nổi nóng? Con biết giận không tốt, nhưng con không kềm được. Tôi nói, vì con tưởng mình đúng. Khi ta tin rằng chỉ có ta là đúng, thì mọi người đều trở thành sai, và khi thấy sai, ta giận. Cái gốc của sân là chấp ngã, tức là cái tôi. Người càng bám chặt vào tôi, thì càng dễ giận, bởi vì cái tôi ấy dễ bị tổn thương. Nhưng khi ta hiểu được vô ngã, hiểu rằng thân này, tâm này chỉ là duyên hợp, thì chẳng còn ai để giận nữa. Quý vị thấy Đức Phật khi bị kẻ khác phỉ báng, bị người ta nói xấu, bị vu oan, Ngài vẫn mỉm cười. Vì sao? Vì Ngài không thấy có người xúc phạm hay người bị xúc phạm, chỉ có nhân duyên đang vận hành. Đó chính là trí tuệ của người hiểu đạo. Phật tử thân mến, tôi nói đến đây để quý vị thấy rằng, người hay sân không phải là người xấu. Người hay sân là người đang khổ, vì tâm họ đang bị đốt cháy. Nhưng Địa Tạng dạy rằng, nếu con biết mình đang sân, con đã bước một bước ra khỏi địa ngục. Sân là cửa xuống địa ngục, nhưng cũng là cơ hội để giác ngộ. Bởi nếu ta đủ chánh niệm để nhìn vào cơn giận, thì ngay nơi đó, ta đã thấy được bản tâm mình. Một người sân giận biết tu là người dũng cảm. Một người dám nhìn vào cơn giận của mình mà không đổ lỗi cho ai, đó là người đang đi trên con đường của Địa Tạng Bồ Tát. Phật tử thân mến, nếu quý vị cảm thấy bài pháp này đang chạm đến tim mình, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để cùng tôi tiếp tục nghe phần sau của bài giảng. Lời Địa Tạng về ngọn lửa sân, khi ta giận, ai là người đau trước? Bởi đôi khi, người ta tưởng mình trút giận lên người khác, nhưng thật ra, chính ta là người đầu tiên bị bỏng. Phần 2, khi ta giận, ai là người đau trước?
Phật tử thân mến, chúng ta thường nghĩ rằng khi ta giận ai đó, người kia mới là người bị tổn thương. Nhưng quý vị có để ý không, ngay khi cơn giận khởi lên, tim ta đã đập mạnh, mặt ta đã nóng lên, hơi thở gấp gáp, tâm bất an, đầu óc rối loạn. Cái đau đến với chính ta ngay trong khoảnh khắc đầu tiên. Người xưa nói, sân như lửa, thiêu trước chủ mình. Lửa giận đốt cháy người cầm nó trước khi bén sang người khác. Địa Tạng Bồ Tát dạy rằng, người ôm sân như người ôm than hồng trong lòng, tưởng rằng ném cho người, nhưng chính tay mình bị bỏng trước. Câu nói ấy, nếu ai từng trải qua một cơn giận sâu sắc, sẽ thấy thấm từng chữ. Ta nóng ruột, ta bứt rứt, ta muốn nói, muốn làm gì đó để trút ra. Nhưng khi làm xong, chính ta lại thấy trống rỗng, hối hận, day dứt. Đó là dấu hiệu của nghiệp sân. Có một câu chuyện thật, tôi kể lại để quý vị suy ngẫm. Ngày xưa, ở thành Xá Vệ, có một người đàn ông rất nóng tính. Ai nói trái ý là ông quát tháo, ai không làm theo là ông đánh đập. Một hôm, ông nghe tin Đức Phật đang thuyết pháp gần đó, nên đến nghe, chỉ vì hiếu kỳ. Trong lúc nghe, ông nghe Phật nói, nếu ai lấy oán báo oán, thì oán không bao giờ hết. Chỉ có lấy từ bi mà diệt oán, ấy mới là con đường của bậc trí. Ông nghe xong, cười nhạt, nghĩ thầm, thế gian này mà lấy từ bi với kẻ hại mình sao được, không sân, không trả, ai cũng leo lên đầu mình mất. Và ông bỏ đi. Nhưng đêm đó, ông nằm mơ, ông thấy chính mình bốc cháy giữa một ngọn lửa lớn, toàn thân bị thiêu mà không ai cứu được. Ông la hét, đau đớn tột cùng. Giữa cơn mộng, có một vị Bồ Tát hiện ra, ánh sáng từ bi bao quanh, nói, ngươi đốt người khác bằng cơn giận, thì chính tâm ngươi là củi. Ngươi ném lửa đi, nhưng lửa ấy ở trong tim ngươi. Muốn hết nóng, phải dừng tay. Khi tỉnh dậy, ông bật khóc. Từ đó, ông phát nguyện tập nhẫn, tập quán chiếu tâm mình mỗi khi sân nổi lên. Người ta nói sau đó, ông trở thành người hiền nhất làng. Phật tử thân mến, câu chuyện ấy không chỉ là chuyện xưa. Đó là hình ảnh của chính ta hôm nay. Mỗi khi ta giận một người thân, một đồng nghiệp, một người xa lạ, hãy thử dừng lại và nhìn sâu, ai là người đang khổ. Người kia có thể chẳng hề biết, vẫn ăn, vẫn ngủ, vẫn vui. Còn ta thì sao? Ta mang cục tức trong lòng, ta bực, ta bứt rứt, ta không yên. Nghĩ đi nghĩ lại, ta chính là người đau trước và lâu nhất. Có lần, tôi gặp một Phật tử, chị kể. Thưa thầy, con giận mẹ con suốt 3 năm vì bà làm điều con cho là sai. Con không nói chuyện, không về nhà. Nhưng càng giận, con càng đau, đêm nào cũng mất ngủ. Tôi hỏi, 3 năm ấy, mẹ con có khổ không? Chị nói, mẹ con thì vẫn khỏe, vẫn đi chùa, vẫn cười, chỉ có con là khổ. Phật tử thân mến, nghe vậy, quý vị thấy không? Cơn giận không làm khổ người ta, mà làm khổ chính mình. Nó giống như ta uống thuốc độc mà mong người khác chết. Trong kinh Địa Tạng, Ngài dạy rất rõ. Người ôm lòng sân giận, đời đời gặp cảnh trái ý. Vì nghiệp sân dẫn dắt, thân tâm chẳng an. Muốn dứt sân, phải quán tâm mình như lửa trong đêm. Thấy nó sáng, nhưng không thật. Cơn giận chỉ là một trạng thái tâm, nó đến rồi đi, không có thật thể. Nhưng vì ta đồng hóa với nó, nên nó trở thành ta. Ta nói, tôi giận quá. Thật ra, cái tôi ấy chỉ là sự kết hợp của hơi thở, cảm xúc, ký ức, vọng tưởng. Giận là khách, tâm là chủ. Nhưng khổ thay, người đời lại để khách lấn chủ, rồi khổ vì chính vị khách ấy. Có một Phật tử khác đến hỏi tôi, thưa thầy, mỗi lần con bị xúc phạm, con biết giận là sai, mà con không dừng được. Tôi nói, không sao, không dừng được thì biết mình đang giận cũng là quý lắm rồi. Khi ta biết mình đang giận, là ta đã đứng ra ngoài cơn giận. Chỉ cần một hơi thở chánh niệm thôi, ta đã làm chủ được phần nào. Thử thở sâu, rồi nói thầm, ta đang giận, ta biết ta đang giận. Khi đó, tâm liền hạ xuống một nấc. Như Địa Tạng dạy, một niệm sáng biết, diệt vạn niệm tối. Người hay sân không cần sợ,
chỉ cần học cách biết mình đang sân. Vì biết là ánh sáng, mà giận là bóng tối. Bóng tối không bao giờ chiến thắng ánh sáng. Phật tử thân mến, trong cơn giận, ta luôn muốn trút nó ra. Nhưng nếu ta biết dừng, ta sẽ thấy điều kỳ diệu. Tôi kể quý vị nghe một câu chuyện thời này. Có một người đàn ông đi làm, hôm ấy bị sếp mắng oan, bực quá, về nhà liền quát vợ. Vợ tức, đánh con sợ, đá con chó chạy ra đường, cắn người lạ nổi giận, chửi lại cả xóm. Một ngọn lửa sân lan ra thành cả ngọn núi nghiệp. Nếu người chồng kia khi bị mắng chỉ cần hít sâu 3 hơi, nhẫn lại thì cả chuỗi đau ấy không xảy ra. Địa Tạng Bồ Tát nói, một người dừng được cơn sân, tức là cứu được muôn người khỏi lửa nghiệp. Quý vị thấy không, chỉ một người biết dừng, biết lắng, biết buông đã là một bậc Bồ Tát trong đời thường. Có người hỏi tôi, thưa thầy, Địa Tạng dạy chúng con điều gì khi con giận đến mức không muốn nghe ai nữa? Tôi nói, Ngài dạy hãy nhìn xuống địa ngục. Không phải Ngài hù dọa, mà Ngài muốn ta thấy rõ. Cơn giận là hạt giống của địa ngục. Khi ta sân, ta đang sống trong địa ngục ngay tại đây, không cần chết mới xuống. Địa ngục không ở dưới đất, mà ở trong tâm khi ta giận dữ, khi ta hận thù. Và thiên đường cũng ở đó, khi ta biết thương, biết tha thứ. Phật tử thân mến, nếu quý vị đang nghe đến đây mà trong lòng chợt nhớ đến ai đó từng làm mình giận, hãy mỉm cười một chút. Không phải để tha thứ cho người ta trước, mà để tha cho chính mình. Bởi vì mỗi lần ta buông được một cơn giận là ta mở được một cửa trời. Địa Tạng Bồ Tát luôn đứng ở cửa địa ngục không để phán xét ai, mà để đợi ai đó chịu quay đầu. Chỉ cần một niệm hối lỗi, một hơi thở hiểu biết, Ngài liền hiện thân, nâng ta lên. Cho nên Ngài được gọi là bậc đại nguyện, vì Ngài nguyện không thành Phật cho đến khi địa ngục trống không. Nếu có ai sân hận, Ngài thương hơn ai hết. Vì Ngài biết, người sân là người đang khổ, đang tự thiêu chính mình. Và Ngài chỉ muốn nhắn gửi, con ơi, buông đi, con càng ôm lửa, lửa càng cháy tim con. Phật tử thân mến, nếu quý vị thấy bài pháp này đang giúp mình bình an hơn, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, nhấn like, chia sẻ để lan tỏa lời dạy của Địa Tạng Bồ Tát đến nhiều người hơn. Ở phần kế tiếp, chúng ta sẽ cùng đi sâu vào lời Địa Tạng về cách chuyển hóa cơn sân thành lòng từ, để hiểu rằng người nhẫn là người mạnh nhất, không phải người thắng cuộc. Phần 3. Chuyển hóa sân thành từ, con đường của Địa Tạng. Phật tử thân mến, trong những lời dạy của chư Phật và Bồ Tát, Địa Tạng Vương là vị được xem như tấm gương lớn nhất của lòng từ bi và nhẫn nhục vô biên. Khi chúng ta khởi tâm giận, lòng liền bị đốt cháy bởi chính ngọn lửa mình tạo ra. Nhưng khi biết chuyển ngọn lửa ấy thành ánh sáng từ bi, thì cũng chính nơi đó, khổ đau hóa thành trí tuệ. Địa Tạng không bao giờ dạy chúng ta đè nén cơn giận, mà Ngài dạy chuyển hóa. Đè nén là ép xuống, nhưng chuyển hóa là biến nó thành năng lượng thiện lành. Quý vị biết không, trong kinh ghi lại rằng, khi chúng sinh ở địa ngục gào thét trong lửa đỏ, Địa Tạng không sợ hãi, không chán ghét, cũng không phán xét. Ngài chỉ khởi một niệm duy nhất, nguyện đem tâm từ cứu độ khổ đau của chúng sinh. Chúng ta hãy suy nghĩ, nếu nơi địa ngục, nơi lửa hận cháy rừng rực, mà Ngài vẫn có thể khởi lòng thương, thì giữa đời sống này, có mấy cơn giận nào đủ sức thiêu được người biết tu. Người đời khi giận, thường muốn thắng người khác, nhưng Địa Tạng dạy, thắng cơn giận mới là chiến thắng oai hùng nhất. Bởi lẽ, khi ta thắng người khác, chỉ là thắng trong một khoảnh khắc, còn khi ta thắng chính tâm mình, là thắng suốt cả đời. Cơn giận đến, ta không chối bỏ, không chạy trốn, mà nhìn thẳng vào nó, như Địa Tạng nhìn xuống địa ngục. Ta thấy nó đang bốc cháy, ta không thêm dầu, chỉ thắp ngọn đèn chánh niệm. Cơn giận cũng như khói, thấy rõ thì tan. Quý vị thử tưởng tượng, nếu mỗi lần giận ai đó, ta dừng lại một hơi thở, nhìn sâu vào người ấy như Địa Tạng nhìn chúng sinh khổ, ta sẽ thấy đằng sau hành động khiến ta giận, cũng chỉ là một tâm hồn đang đau. Khi ai đó mắng ta, người ấy đang khổ trong chính tâm họ. Nếu ta trả lại bằng cơn giận, thì hai khổ gặp nhau, chỉ còn khổ chồng khổ. Nhưng nếu ta trả bằng lòng từ, ta sẽ là người dừng lại nghiệp quả ngay tại chỗ. Đó là trí tuệ của Địa Tạng. Có nhiều người nói,
Con biết giận là xấu, nhưng con không kiềm được. Thưa quý vị, không ai kiềm được giận bằng cách cố nén nó. Chỉ khi ta hiểu sâu nguyên nhân của giận, giận mới tự tan. Đức Địa Tạng dạy, tất cả khổ đều từ ái mà sinh. Vì yêu cái tôi quá, nên khi ai chạm đến nó, ta nổi giận. Nhưng nếu ta quán chiếu sâu, cái tôi đó vốn vô thường, thân này rồi cũng tàn, danh này rồi cũng mất, ai khen ai chê có gì để giận. Cơn giận sẽ tan khi trí tuệ sáng. Phật tử thân mến, trong một bài kinh có ghi, người có sân như cầm lửa trong tay, đốt người khác trước, nhưng chính mình cháy đầu tiên. Lời ấy chính là sự thật mà chúng ta thấy hàng ngày. Nhiều người bệnh, tóc bạc, tâm loạn đều do giận quá lâu. Mỗi lần giận, thân tiết ra độc tố, hơi thở nặng, tim đập nhanh, máu nóng trào. Còn người tu, mỗi lần giận, liền quán tất cả chúng sinh đều từng là mẹ, là cha ta. Giận ai được khi biết người đó từng cưu mang mình trong vô lượng kiếp. Đó là cách Địa Tạng quán chiếu để hóa sân thành tử. Địa Tạng từng dạy rằng, người biết thương chính người làm khổ mình là người đã bước lên bậc thánh. Câu này nghe khó, nhưng khi quý vị thực tập sẽ thấy lòng nhẹ vô cùng. Hãy thử một lần, khi ai xúc phạm mình, thay vì phản ứng, ta chỉ khởi một niệm, nguyện cho người ấy được an vui, hết khổ. Quý vị sẽ thấy cơn giận tan như sương gặp nắng. Đó không phải là yếu đuối, mà là sức mạnh của tâm từ, sức mạnh không ai có thể thắng nổi. Chúng ta có thể hỏi, làm sao để khởi được lòng từ khi đang giận? Câu trả lời của Địa Tạng là, hãy nhớ khổ. Nhớ rằng, khi giận, ta đang đọa vào địa ngục nhỏ trong tâm. Nhớ rằng, một lời sân có thể khiến bao nghiệp khởi lên. Khi nhớ như vậy, ta sẽ thương chính mình, thương người kia, và thương cả nghiệp đời trước đang khiến hai người gặp nhau trong oán hận. Chuyển sân thành từ là như vậy, không phải bỏ giận, mà hiểu giận để yêu thương sâu hơn. Nhiều Phật tử kể, khi họ tụng kinh Địa Tạng một thời gian, tâm họ bỗng dịu lại, không còn dễ nổi nóng như trước. Đó là vì năng lượng của kinh, của danh hiệu Ngài, chính là năng lượng từ bi độ khổ. Mỗi chữ, mỗi câu trong kinh đều là dòng nước mắt dập tắt lửa sân. Khi ta niệm danh hiệu Ngài, cũng như đang múc từng gáo nước cam lộ, tưới lên vườn tâm đang khô cháy vì giận hờn. Phật tử thân mến, giận không phải là kẻ thù. Giận là đứa con đang khóc trong tâm ta. Nếu ta đánh nó càng khóc lớn. Nhưng nếu ta bồng nó, dỗ nó bằng lòng hiểu biết, nó sẽ ngủ yên. Đó chính là pháp tu của Địa Tạng, tu bằng lòng thương, độ chính mình trước khi độ người khác. Một người biết thương chính tâm sân của mình là người đã thật sự bước vào cõi từ bi. Cho nên, khi quý vị đang giận, xin hãy dừng lại, chắp tay và niệm: Nam Mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát. Mỗi tiếng niệm như một tiếng chuông, lay gọi phần sáng trong tâm thức. Dù giận đến đâu, khi nghe danh hiệu Ngài, lửa cũng dịu lại, như ngọn gió hiền thổi qua tàn tro. Khi ta chuyển hóa được sân, ta không chỉ cứu mình, mà còn cứu bao nghiệp duyên quanh ta. Gia đình yên, tâm yên, phước đến. Người có từ bi thì ở đâu cũng an, ở đâu cũng sáng. Đó là món quà Địa Tạng ban cho người biết trở về với tâm thiện. Nếu quý vị thấy bài pháp này giúp lòng mình bình an, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để chúng ta cùng nhau nghe pháp, cùng nhau học lời Bồ Tát, để mỗi ngày trôi qua là một ngày tâm bớt giận, đời thêm thương. Hãy like, chia sẻ bài pháp này đến bạn bè, để ánh sáng từ bi lan tỏa, để lời dạy của Địa Tạng không chỉ là kinh, mà là hơi thở trong đời sống của chúng ta. Phần 4. Tâm từ cứu mình, độ người, bước chân theo Địa Tạng. Phật tử thân mến, trong ba cõi sáu đường, khổ đau vốn chẳng chừa một ai. Nhưng giữa muôn vạn khổ ấy, vẫn có những con người bước đi bằng ánh sáng từ bi. Họ không phải thánh, cũng chẳng phải tiên, mà chỉ là những người biết lắng nghe lời Địa Tạng, biết thương chính mình và thương người bằng tâm tỉnh thức. Khi ta có lòng từ, ngay trong đời sống thường nhật, ta đã là đệ tử của Địa Tạng rồi. Tâm từ không phải là lời nói mềm mại, mà là năng lượng mạnh mẽ nhất trong vũ trụ. Khi tâm từ khởi lên, nó có thể hóa giải những hận thù tưởng chừng không thể hàn gắn. Bởi vì, như Địa Tạng từng dạy, khi ngọn lửa sân thiêu đốt, chỉ có nước cam lộ của từ bi mới dập tắt được. Cơn giận, nếu ta cố chặn, nó sẽ nổ tung. Nhưng nếu ta nhìn bằng từ tâm, nó tan như khói. Nhiều người hỏi, làm sao để có được tâm từ? Địa Tạng dạy, hãy bắt đầu bằng sự hiểu biết.
bởi khi ta hiểu, lòng sẽ thương. Giống như một người mẹ thấy đứa con lầm lỗi, thay vì giận, bà chỉ biết khóc và ôm con vào lòng. Người có trí tuệ thấy được gốc của khổ, nên lòng họ tự nhiên đầy thương xót. Còn người không hiểu, nhìn đâu cũng thấy lỗi, thấy đáng ghét, thấy oán hận. Vì vậy, con đường đầu tiên để bước theo Địa Tạng là tuệ giác, thấy rõ sự thật. Quý vị thấy đó, Địa Tạng Bồ Tát không chỉ ngồi trên tòa sen trong chùa. Ngài có mặt khắp nơi, nơi người con hiếu thuận tụng kinh cho cha mẹ, nơi người vợ biết nhịn một lời khi chồng nóng giận, nơi người con biết quỳ xuống xin lỗi cha mẹ trước khi đi xa. Mỗi hành động ấy là Địa Tạng đang hiện thân trong đời sống này, bởi vì tâm từ cứu mình, độ người không ở đâu xa, nó ở ngay trong cách ta đối xử với nhau hàng ngày. Khi ta khởi một niệm sân, Địa Tạng lặng lẽ nhìn ta với lòng thương. Ngài không trách, chỉ nói nhỏ: con ơi, hãy thương lấy chính con. Bởi cơn giận là nỗi khổ của chính ta, không phải của người khác. Người kia có thể ngủ yên, nhưng ta thì trằn trọc suốt đêm. Vậy ai mới là người chịu thiệt? Cho nên, khi ta học cách tha thứ, thật ra ta đang giải thoát chính mình. Có một vị Phật tử kể rằng, con từng oán một người suốt 10 năm, hễ nghĩ đến là con giận run người. Nhưng sau khi nghe Pháp Địa Tạng, con thử quán chiếu, người ấy cũng từng đau, từng khổ, từng lạc lối. Con niệm danh hiệu Ngài mỗi khi tâm sân khởi. Dần dần, con thấy lòng nhẹ như chưa từng có hận thù. Quý vị thấy đó, Địa Tạng không cần dùng phép thần thông để độ người. Chỉ cần ta chịu lắng nghe Ngài, Ngài sẽ hóa thân ngay trong tâm ta, giúp ta tự giải thoát khỏi ngục sân hận. Trong kinh Địa Tạng có một câu rất đẹp: tâm chúng sinh yên, địa ngục liền không. Điều đó nghĩa là địa ngục không ở đâu xa. Nó ở ngay trong lòng người khi sân hận, oán thù, ganh ghét. Nhưng khi ta khởi lòng thương, lòng tha thứ, lòng từ, ngay giây phút đó, cánh cửa địa ngục trong tâm ta khép lại. Chúng ta bước sang cõi an vui của Địa Tạng. Đó là con đường cứu mình trước khi độ người. Quý vị biết không, đôi khi chỉ một lời nói hiền hòa cũng có thể cứu một cuộc đời. Đôi khi chỉ một nụ cười bao dung cũng đủ xóa tan một oán hận dài lâu. Người có tâm từ không cần nói đạo lý, họ chỉ cần hiện diện. Sự hiện diện của họ đã là bình an cho người khác. Đó chính là bước chân của Địa Tạng trong thế gian. Phật tử thân mến, trong đời này, ai cũng có lúc giận, ai cũng có lúc muốn trả đũa. Nhưng Địa Tạng dạy rằng, trả thù bằng hận, hận không bao giờ dứt. Trả thù bằng thương, hận liền tan biến. Câu nói ấy là chân lý ngàn đời. Bởi thương không phải là yếu đuối, mà là sức mạnh của người đã hiểu nhân quả. Ta thương vì biết người kia cũng đang bị nghiệp dẫn, cũng đang khổ như ta. Khi hiểu như vậy, ta không thể giận nữa. Chúng ta hãy thử nhìn lại cuộc đời mình. Bao lần ta mất bình an chỉ vì một câu nói, một hành động nhỏ của người khác. Bao lần ta tự giày vò vì những chuyện đã qua. Nếu ta biết dừng lại sớm, biết mỉm cười và nói Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát, thì bao nhiêu sân hận cũng sẽ tan như sương mai trước nắng. Đó là phép tu thực tiễn nhất, giản dị nhất mà Địa Tạng dạy chúng ta. Và khi ta đã có tâm từ, điều kỳ diệu sẽ xảy ra. Năng lượng ấy lan ra, khiến những người xung quanh cũng cảm thấy bình an. Gia đình ta yên, con cái hiền hòa, vợ chồng thuận thảo. Đó là phước báo của tâm từ. Phật dạy, một người có thể xây 7 tòa bảo tháp, cúng dường 100 vị tăng, nhưng công đức vẫn không bằng người diệt được cơn sân và khởi lòng thương ngay trong giây phút giận. Bởi vì khi đó, người ấy đang gieo hạt từ bi vào chính cõi tâm mình. Hạt giống ấy sẽ nở thành vô lượng hoa sen trong tương lai. Phật tử thân mến, hãy nhớ rằng Địa Tạng không chỉ ở trong chùa, không chỉ ở trong kinh. Ngài ở ngay trong ánh mắt của người mẹ hiền, trong lời tha thứ của người cha, trong cái ôm của hai người từng hận mà nay biết thương nhau. Đó là sự sống của Địa Tạng giữa nhân gian. Khi ta thực tập lòng từ, là ta đang nối dài hạnh nguyện của Ngài, độ khổ, cứu tâm, mở cửa ngục cho chính mình và cho người khác. Nếu mỗi người trong chúng ta đều khởi một niệm tử, thì thế giới này sẽ khác. Mỗi lời nói nhẹ nhàng, mỗi ánh mắt hiểu biết, mỗi cử chỉ yêu thương, tất cả đều là ánh sáng của Địa Tạng đang lan tỏa. Bởi tâm từ không giới hạn, nó vượt qua biên giới, vượt qua tôn giáo, vượt qua mọi cái tôi nhỏ hẹp. Đó là tâm của Bồ Tát, không còn ngăn cách giữa ta và người. Quý vị thân mến, hôm nay, nếu trong lòng ai còn đang mang một nỗi giận, một vết thương, xin hãy nhắm mắt lại, hít một hơi thật sâu và niệm thầm:
Nam Mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nguyện cho con biết thương lấy chính mình, biết thương lấy người đã từng làm con khổ. Nguyện cho cơn giận trong lòng con hóa thành ánh sáng, chiếu rọi lên nụ cười của Địa Tạng, để từ đó đời con là một đóa sen trong cõi trần đầy bùn lầy này. Nếu quý vị thấy bài pháp này khiến tâm mình yên hơn, lòng mình nhẹ hơn, thì xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, để mỗi ngày chúng ta lại được cùng nghe pháp, cùng học đạo, cùng bước đi trên con đường từ bi của Địa Tạng. Hãy bấm like, share và gửi bài pháp này đến người mà quý vị thương, hoặc thậm chí là người mà quý vị từng giận, để ánh sáng của Địa Tạng lan khắp nơi, để ngọn lửa sân trong thế gian được hóa thành hoa sen trong lòng người. Phần 5. Từ bi là đỉnh cao của tu hành, thông điệp cuối cùng từ Địa Tạng. Phật tử thân mến, đến đây, có lẽ chúng ta đã cùng nhau đi qua một đoạn đường dài, từ khi cơn giận nổi lên, cho đến khi lòng được lắng xuống bằng từ tâm. Nhưng hành trình ấy chưa dừng lại, bởi mục đích cuối cùng của con đường Địa Tạng không phải chỉ để chúng ta bớt giận, mà là để chúng ta đạt đến đỉnh cao của tu hành, lòng từ bi vô lượng. Đức Địa Tạng từng phát nguyện: địa ngục vị không, thệ bất thành Phật. Lời nguyện ấy không chỉ là lời thề của Ngài, mà là kim chỉ nam cho tất cả chúng ta. Bởi khi tâm từ bi của ta còn giới hạn, khi ta chỉ biết thương người mình thích và ghét người làm mình tổn thương, thì ta vẫn còn ở xa cõi Phật. Từ bi thật sự là biết thương cả những người khiến ta đau khổ. Quý vị ơi, thử nhìn lại cuộc đời, ai là người khiến ta học được nhiều nhất? Không phải người thương ta, mà là người từng làm ta khổ. Nhờ họ, ta mới biết mình còn sân, còn chấp, còn thiếu hiểu biết. Cho nên, trong cái khổ có ơn, trong cái giận có nhân duyên. Địa Tạng dạy rằng, nếu con biết cảm ơn người khiến con giận, thì con đã bước thêm một bước trên con đường giải thoát. Có một câu chuyện trong kinh xưa kể rằng, một vị hành giả đang tu trong rừng, ngày đêm thiền định, tâm rất yên. Một hôm, có người đến chửi mắng, ném đá, thậm chí phá nơi ông ở. Vị hành giả vẫn ngồi im, không phản ứng. Người kia càng tức, càng phá. Đến khi mệt quá, ngã xuống, ông mới đến đỡ dậy, đưa nước cho uống. Người kia vừa khóc vừa hỏi, sao ông không giận tôi? Vị hành giả mỉm cười, tôi tu để dập lửa sân trong tâm mình, đâu thể mượn lửa của ông để đốt lại mình nữa. Đó chính là tinh thần của Địa Tạng, không trả đũa, không hờn oán, chỉ lấy lòng từ làm ngọn đuốc soi đường. Ngài nhìn kẻ ác không bằng sự khinh chê, mà bằng lòng thương sâu sắc, bởi Ngài biết kẻ ác cũng từng là người thiện, chỉ vì vô minh nên sa ngã. Khi ta hiểu được điều đó, ta không còn thấy ai là kẻ thù nữa. Phật tử thân mến, từ bi không phải chỉ là cảm xúc, mà là trí tuệ của người giác ngộ. Người thật sự từ bi không bị cảm xúc dẫn dắt, mà họ thấy rõ nhân quả trong từng hành động. Họ biết rằng, nếu ta sân hận, ta đang gieo nhân khổ. Nếu ta thương, ta đang gieo nhân an. Họ thương không vì yếu đuối, mà vì đã hiểu sâu đạo lý. Cho nên, từ bi là đỉnh cao của tu hành, bởi khi có từ bi, trí tuệ tự mở. Khi có từ bi, tất cả nghiệp xấu tự tan. Địa Tạng từng dạy, một niệm sân, thiêu hủy muôn kiếp công đức, một niệm từ, mở ra vô lượng phước lành. Câu ấy không phải lời hù dọa, mà là sự thật. Khi ta giận, thân tâm ta bốc cháy, năng lượng xấu tỏa ra, khiến người khác cũng khổ. Nhưng khi ta khởi tâm thương, năng lượng lành lan tỏa, mọi thứ xung quanh đều đổi khác. Cũng là căn phòng ấy, cũng là người ấy, nhưng nếu ta nhìn bằng tâm từ, thì gương mặt họ sáng hơn, giọng nói dễ nghe hơn, và ta thấy lòng mình an lạc. Từ bi là chiếc cầu nối giữa ta và muôn loài. Khi có từ bi, ta không còn phân biệt người và mình, thiện và ác, sang và hèn. Tất cả đều là chúng sinh đang khổ, đang lạc lối, đang chờ một bàn tay nâng dậy. Đó là cái nhìn của Địa Tạng, cái nhìn không phán xét, không chọn lựa, chỉ có thương và độ. Quý vị biết không, có những người từng làm việc sai lầm suốt đời, nhưng chỉ cần một giây phút hối hận chân thành, tâm họ liền sáng. Đó là giây phút Địa Tạng bước vào lòng họ. Ngài không hỏi tại sao con phạm lỗi, Ngài chỉ hỏi giờ con có muốn quay về không? Và chỉ cần họ trả lời con muốn, thì con đường giải thoát đã mở ra. Phật tử thân mến, tu hành không phải chỉ là tụng kinh, niệm Phật hay ăn chay. Tất cả những điều ấy chỉ là phương tiện. Mục đích thật sự là làm sao để lòng mình hiền hơn, mềm hơn, thương được nhiều hơn.
nếu tụng 1000 biến kinh mà vẫn giận, vẫn chấp, thì ta vẫn còn ở ngoài cửa đạo. Nhưng nếu chỉ một lần ta buông được cơn giận, thương được người làm ta khổ, thì Địa Tạng đã mỉm cười trong lòng ta rồi. Có người hỏi, nếu con cứ thương mãi, người ta lấn tới thì sao? Địa Tạng dạy, thương không có nghĩa là yếu đuối, thương là hiểu rõ nhân quả, nên không cần tranh. Người trí không sợ thiệt, vì họ biết mọi thứ đều có nhân duyên. Người ngu sợ mất, vì họ chưa thấy được vòng nhân quả. Cho nên, càng hiểu sâu, ta càng bình thản. Đó là sức mạnh của lòng từ, hiền mà không yếu, nhẫn mà không nhu nhược. Khi tâm ta an, thế giới liền an. Người có tâm từ không cần đi tìm an lạc, vì an lạc tự đến. Bởi trong mỗi hơi thở của họ đã có ánh sáng của Địa Tạng tỏa ra từ bi, lan khắp mười phương. Cho nên, Địa Tạng không ở đâu xa, Ngài ở ngay trong từng hơi thở của người biết thương, biết hiểu. Phật tử thân mến, cuộc đời này vô thường lắm. Mỗi người ta gặp hôm nay có thể không còn ngày mai. Thay vì giữ hận, ta hãy giữ thương. Thay vì tranh hơn thua, ta hãy nhường nhau một bước. Bởi một bước lùi hôm nay có thể mở ra muôn kiếp bình an. Hãy để lòng mình mềm lại, để khi nhìn ai, ta cũng thấy họ đáng thương hơn là đáng giận. Và khi lòng ta đã đầy từ bi, ta không còn thấy ai xấu, chỉ thấy họ đang khổ. Không còn thấy ai đáng trách, chỉ thấy họ đáng được giúp. Lúc đó, ta đã thật sự đi trên con đường của Địa Tạng, con đường cứu người mà cũng là cứu chính mình. Phật tử thân mến, nếu quý vị nghe Pháp hôm nay mà cảm thấy trong lòng yên hơn, nhẹ hơn, nếu quý vị thấy cơn giận trong mình đã dịu đi đôi chút, thì đó chính là Địa Tạng đang hiện diện trong tâm quý vị. Hãy giữ năng lượng ấy, nuôi dưỡng nó mỗi ngày bằng lòng biết ơn, bằng hành động nhỏ, một lời nói hiền, một ánh mắt thương, một nụ cười với người lạ. Đó là cách chúng ta đang tiếp nối hạnh nguyện của Ngài. Và nếu quý vị muốn tiếp tục cùng tôi, cùng bước chân nhân duyên, đi trên hành trình học lời Phật dạy, tìm lại an lạc giữa đời, xin hãy nhấn đăng ký kênh, bấm chuông thông báo, like và share video này để nhiều người cùng được nghe Pháp, cùng chuyển hóa, cùng bước đi trên con đường tỉnh thức. Bởi mỗi lượt chia sẻ của quý vị có thể là ánh sáng dẫn đường cho một tâm hồn đang khổ. Mỗi lượt đăng ký là một lời nguyện rằng, con muốn học theo Địa Tạng, con muốn thương nhiều hơn, giận ít lại. Và biết đâu, chính từ giây phút này, quý vị đã trở thành một Bồ Tát giữa đời thường, lặng lẽ, nhưng rực sáng giữa bóng tối sân hận của nhân gian. Xin chúc quý vị thân tâm an lạc, tâm luôn sáng, lòng luôn từ. Nam Mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát. Và xin đừng quên, hãy đăng ký, like, share kênh Bước Chân Nhân Duyên để cùng nhau thắp sáng thêm nhiều ngọn đèn từ bi trong cõi nhân gian này.